Xin chào các bạn. Mình Hi. nhận được yêu cầu từ khá nhiều bạn muốn được hướng dẫn tạo video cho các mục đích khác nhau như đào tạo, quảng bá hình ảnh, giới thiệu bản thân ở dưới dạng vẽ tay. Vì vậy nên mình tạo clip này để chia sẻ những gì mình biết. Để tạo được một video như thế này thì mình trải qua 5 bước, bao gồm viết kịch bản, ghi âm, thiết kế hình ảnh, thêm nhạc và hiệu ứng, rồi cuối cùng là hoàn chỉnh file. Bây giờ thì mình sẽ đi lần lượt từng bước một nhé. Okay. Bước đầu tiên là viết kịch bản. Dù ở bất cứ dạng video nào, bạn cũng đều cần có kịch bản trước tiên. Để nói đầy đủ về phần này chắc sẽ khá dài. Tuy nhiên ngày hôm nay mình chỉ chia sẻ ngắn gọn mà thôi. Đầu tiên, hãy xác định những thông điệp quan trọng mà bạn muốn truyền tải cho người xem. Sau đó viết lại thành một kịch bản đầy đủ. Thông thường mình sẽ gõ trên Word để dễ dàng chỉnh sửa lại. Nhiều bạn sẽ nghĩ là mất công bởi vì tới nơi thì các bạn tự biên tự diễn cũng được. Tuy vậy, dựa trên cái kinh nghiệm của mình thì ở bước ghi âm tiếp theo, nếu mà các bạn tự nói như vậy thì nhiều khi sẽ khá tốn thời gian trong cái việc nói đi nói lại. Mà thời gian là vàng bạc, đúng không nhỉ? Yeah. Sau khi có kịch bản trong tay, chúng ta sẽ tự tin qua bước số 2, đó là ghi âm. Rồi sẽ các bạn thắc mắc là ồ, tại sao lại ghi âm sớm thế? Chưa đả động gì đến hình ảnh cơ mà. Lý do là vì với dạng video này, hình ảnh hoàn toàn phụ thuộc vào nội dung, nên vì vậy mình cần ghi âm trước. Mình sẽ sáng tạo hình ảnh dựa trên tốc độ của file ghi âm. Để ghi âm tốt nhất, hãy chọn một nơi thật yên tĩnh. Thiết bị ghi âm đôi khi chỉ cần là một chiếc điện thoại thông minh là đủ. Một vài lần đầu ghi âm, có thể bạn sẽ chưa quen với giọng nói của bạn lắm, nhưng mà không sao cả. Hãy yêu tiếng nói của chúng ta. Bước thứ 3 ở đây đó là thiết kế hình ảnh và xuất video thô. Đây là cái bước mà mình sẽ cần sử dụng phần mềm. Trong video này mình sử dụng phần mềm Doodly. Còn tất nhiên các bạn có thể sử dụng các phần mềm khác như Video Scribe, Tonly. Nhìn chung thì các phần mềm này đều mất phí. Mình chọn Doodly bởi vì nó rất là rẻ. Hồi trước có một bạn pass lại cho mình với giá có 500.000 thôi và sử dụng được vĩnh viễn. Tất nhiên là tiền nào thì của nấy. Doodly thì hơi ít hình ảnh và tính năng, nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể sáng tạo dựa trên những gì mình có, đúng không? Yeah. Với các bạn có điều kiện hơn thì hoàn toàn có thể cân nhắc sử dụng các phần mềm kia nhé. Sau đây thì mình sẽ chia sẻ một đoạn video ngắn cách mình tạo ra cái video này bằng Doodly như thế nào nhé. Excellent. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng phần mềm Doodly. Đầu tiên thì các bạn click đúp vào biểu tượng Doodly như thế này thì phần mềm nó sẽ mở ra. Trong phần này thì mình sẽ không hướng dẫn cài đặt, mua tài khoản mà chỉ sơ bộ giúp các bạn hình dung mình đã tạo ra một cái clip như thế nào. Để tạo được video mới thì các bạn nhấn vào phần Create New Video. Ở đây thì sẽ có 4 kiểu bảng khác nhau để mình lựa chọn: bảng trắng, bảng đen, bảng kính và bảng tùy chọn. Ở phần tiếp theo này thì là mình chọn cái phần title và tên của video. Mình sẽ gõ là hướng dẫn tạo video bằng Doodly. Tiếp theo là cái phần độ phân giải. Mình sẽ chọn độ phân giải cao nhất là 1080. Đây là giao diện của Doodly. Mình sẽ không hướng dẫn các bạn từng cái tính năng một, mà mình sẽ làm thử cho các bạn xem mình làm một cái cảnh trong cái video này như thế nào để các bạn có thể hình dung được. Đầu tiên thì mình vào cái phần Sound này và mình sẽ thêm vào cái file ghi âm mà mình đã làm ở bước số 2. Các bạn lưu ý một xíu là Doodly thì chỉ đọc được các cái đuôi như kiểu là MP3 thôi, nên là mình đã convert và mình để ở đây rồi. Thì sau đó thì mình sẽ nhấn vào nút Open ở đây. Sau khi mà mình có cái file ghi âm của mình nó được hiện lên là cái số 1 thì mình sẽ kéo cái phần số 1 này vào cái phần âm thanh.
Như vậy là dựa vào cái file ghi âm này thì mình sẽ thiết kế các cái hình ảnh nó dựa theo cái file ghi âm của mình. Đầu tiên là các bạn có thể nhìn vào cái phần này, đó là cái phần preview, là phần được xem trước. Thì khi mà mình nhấn vào cái nút này thì nó sẽ cho mình nghe một cái đoạn mà trong cái clip mình đã nói. Từ ý tưởng trong cái đoạn clip, cái đoạn ghi âm mà mình đã nói đó, thì mình sẽ thêm các cái hình ảnh cho nó phù hợp. Để có thể thêm hình ảnh một cách mà nó cân đối thì các bạn có thể bật cái phần show grid như thế này này. Thì các cái sọc này nó sẽ giúp cho mình dễ thêm hình vào hơn. Tùy theo ý tưởng sáng tạo của bạn, các bạn có thể dựa trên cái đoạn ghi âm đó để thêm các hình khác nhau. Như mình thì là mình sẽ muốn thêm rất là nhiều người, thì mình sẽ chọn thêm một số nhân vật vào đây. Thì có thể chọn bạn này. Mình muốn thêm một vài người học nữa, thì đây, chọn thêm bé này. Mình sẽ căn chỉnh làm sao cho nó phù hợp. Sau đó thì mình thêm cả hai bé này nữa cho nó đủ. Bây giờ thì mình sẽ thêm một cái đoạn văn bản nữa. Thì các bạn vào cái phần chữ A này này, thì các bạn có thể thêm được cái phần mà các bạn muốn viết bằng văn bản. Các bạn sẽ cần cài một cái phông chữ tiếng Việt nhé, để có thể là gõ được bằng văn bản. Các bạn click đúp vào trong cái phần biểu tượng này và nhập cái nội dung muốn tạo ra video. Như mình, nó là làm sao để tạo được video dưới dạng vẽ tay. Các bạn có thể click vào cái phần word graph này, tức là nó có thể xuống dòng sao cho nó vừa với cả cái khổ, cái hình ảnh mà các bạn để ở trên cái phần mềm. Như các bạn nhìn thấy thì nó chưa phù hợp lắm, nó chưa đúng với cả kích thước lắm, thì mình sẽ hoàn toàn có thể tùy chọn và mình điều chỉnh lại sao cho nó vừa với cả là cái kích thước của cái khung hình. Bây giờ thì mình sẽ xem lại cái phần mình vừa làm nhé. Nhận được yêu cầu từ khá nhiều bạn muốn được hướng dẫn tạo video cho các mục đích khác nhau, như là đào tạo, quảng bá hình ảnh, giới thiệu bản thân. Như vậy các bạn có thể thấy rằng là nó chưa khớp lắm so với cả là cái nội dung của mình. Thì mình hoàn toàn có thể kéo làm sao cho cái file hình và cái file âm thanh nó khớp với nhau. Thì vừa rồi mình vừa minh họa cho các bạn một cái cảnh. Bây giờ thì mình sẽ đi nhanh và mình sẽ chia sẻ lại toàn bộ cái đoạn clip mà mình đã làm xong rồi. Đây là cái file mà mình đã hoàn tất xong, gồm tất cả các cái cảnh và nó khớp với cả cái đoạn ghi âm. Bây giờ thì mình sẽ ngó lại toàn bộ từ đầu đến cuối cái file này một xíu. Các bạn có thể để thấy là mình chưa cho file âm thanh, tức là file nhạc, vì là mình muốn edit bằng phần mềm khác. Các bạn nào mà muốn thì có thể cho thêm nhạc vào đây cũng được, nhưng mà mình thì mình thích thêm nhiều âm thanh hơn. Sau khi đã xong thì các bạn bắt đầu nhấn vào chữ export này để xuất ra các cái dạng file. Chọn cái độ phân giải cao nhất nếu muốn, và sau đó thì nhấn vào cái nút continue này. Các bạn sẽ chờ để cho phần mềm render, tức là xuất ra cái video này, và sau đó thì chúng ta sẽ tiếp tục vào cái bước tiếp theo. Các bạn hãy đón chờ phần tiếp theo của video này nhé.